20 năm. Mạnh tay lên lưng đầu lên cho dù tao có đi xa xăm, vẫn luôn giơ tay quay chào đứa con trở về với đất mẹ. Hai tiếng thanh xuân Bình Xuân quê tao vẫn còn chân anh thanh rất nhẹ. Có vợ chồng về nơi đây Bình Xuân của nhiều năm trước, khi mà bờ kè vẫn chưa xây, đường xá thì vẫn chưa xong, năm 2000 nhà tao vẫn ngập nước mới thì đổ và sáng đến trường về ba cây số mà chân không chừng bước quê tao. Còn nghèo lắm mày ơi, con ca dao ngày xưa mẹ chạy đến bây giờ tao vẫn thuộc lời. Buồn đời có nhiều nơi đến nhưng chỉ duy nhất một nơi về. Dù con có tao phương tư xứ thì vẫn phải nhớ quê. Quê hương như lắm mày ơi, tao phương tư xứ muôn nơi. Lên Sài Gòn Bình Dương lập nghiệp chứ con quê hương được đổi mới. Tao vẫn đang miệt mài công việc chỉ mong một ngày về quê thôi. Vì Sài Gòn sao hoa lộng lẫy.